Chia tay thành phố Huế, chúng tôi vi vu đến một làng nghề nằm dọc theo hạ lưu sông Hương, đó chính là làng Thanh Tiên. Đây là vùng đất nổi tiếng với nghề làm hoa giấy đã có từ hơn 300 năm. Đường làng dễ đi, nằm giữa mênh mông ruộng đồng, khiến cho chúng tôi ngỡ ngàng trước cảnh quan thiên nhiên tươi đẹp và nên thơ. Ngân ơi, em có nhớ mấy cái hoa này em có từng thấy ở đâu không? Không nhớ đúng không? Nãy lúc ở làng Hương á, mấy cái cây sen mà nó nằm to ở sau mấy cái background ở gần mấy cái làng Hương mà em chụp á kìa, là nó xuất thân ở đây nè. À, mấy cái hoa sen mà em chụp hình sờ sờ lên đó hả? Đúng rồi đó. À. Thì tất cả những cái hoa sen đó nó đều được làm từ cái làng nghề truyền thống hoa giấy của mình ở đây. Ồ. Làng nghề mình ở đây là nó có cái độ tuổi đời là cũng phải mấy trăm năm rồi á. Thì để giúp cho em có thể biết được nhiều hơn về cái làng nghề hoa giấy Thanh Tiên của mình đây, thì hôm nay anh Hiếu chia sẻ về những cái lịch sử. Dạ, em chào anh Hiếu. Anh chào. Anh làm cái nghề hoa giấy này được bao nhiêu năm rồi anh? Trong gia đình thế hệ anh là thế hệ thứ tư rồi. Ồ, thế hệ thứ tư rồi. Tức là nhà mình đã 4 đời làm hoa giấy này rồi phải không anh? Khi mà mình làm một bông á, mình làm khoảng bao lâu anh? Thì như một ngày mà như tay nghề của anh làm thì làm tầm khoảng từ 12 đến 15 cái loại hoa búp như thế này. Wow. Cái giấy này là từ mình sử dụng bằng giấy A4, giấy photocopy. Tức là chất liệu giấy bình thường thôi. Đúng rồi, chất liệu giấy không có đặc biệt. Nhưng mà cái này là mình tự nhuộm. Cái này là mình tự nhuộm bằng băng xô. Ồ, cái này đúng chất là thủ công từ những cái công đoạn đầu tiên luôn á. Tại vì cái này nói chung là hầu như là thủ công 100%. Cùng anh trải nghiệm mà làm một cái hoa sen giấy này. Ôi, thế thì hay quá. Đây là công đoạn này, mình có thể gọi là công đoạn này là ép cánh hoa. Và đây cũng là một trong những công đoạn quyết định ra để có ra cái sản phẩm đẹp. Công đoạn quan trọng. Đúng rồi. Nhìn anh cũng thấy được là anh đã dùng rất là nhiều lực trong việc kì và siết cái sợi dây chặt lại để cho nó có được những cái khoảng cách chính xác anh. Những cái nếp gấp nó cân bằng với nhau. Dạ. Và chúng ta đã có những chiếc lá sen rất là thẳng hàng luôn anh Thi. Nếu như mà không nhìn thấy anh làm như vậy thì em cũng nghĩ là những cái nếp gấp này chắc là sẽ gấp như thế này nè. Chứ không hề nghĩ. Tại vì nói chung là cũng có nhiều người họ liên tưởng tới là mình gấp tay. Dạ. Và những gấp như là mình hay gấp những cái quạt giấy ấy. Dạ. Đúng rồi. Thì một lần thế này là mình đóng như thế này là gồm có 9 tờ. 9 tờ thế này là mình sẽ làm ra được một cái hoa búp đó. Một cái búp đó gồm có 9 cánh. Cái phần mà nó đậm hơn là cái ngọn của nó đúng không anh? Đúng rồi, cái phần đậm hơn là nó sẽ nằm ngay ở trên đầu cánh. Ra một cái cánh Đấy, nè. như vậy là một cái cánh hoa. Làm hoa sen bằng giấy không chỉ đòi hỏi sự tỉ mỉ, khéo léo trong các công đoạn, mà còn mang trong đó sự tinh tế và sự sáng tạo của đôi bàn tay tài hoa. Sự sáng tạo đầy tính nghệ thuật và công sức tạo hình cho các tác phẩm vẫn giữ được tất cả những tinh hoa từ bao đời trước và sáng tạo của người nghệ nhân thời nay. Bắt đầu ra hình rồi. Đóa sen làm từ giấy toát lên nét thanh tao, tinh khiết, vô cùng có hồn. Mà khi cầm trên tay, chúng tôi không chỉ thấy hình ảnh bông hoa sen là quốc hoa của Việt Nam, mà thấy cả một nền văn hóa được các nghệ nhân lưu truyền và phát triển. Anh thấy hoa em làm đẹp không? Đẹp. Sau khi mà được anh Hiếu kế bên mà chỉ dạy, nhưng mà em vẫn thấy là cái việc mà làm hoa sen bằng giấy này nó cũng rất là khó. Và nó yêu cầu cái độ tập trung cũng như là tỉ mỉ rất là cao.
Đúng rồi. Cảm ơn Hiếu đã giúp em và Ngân tìm hiểu và biết thêm về cái làng nghề của mình, cũng như tình yêu của những người dân nơi đây dành cho những cái sản phẩm giúp cho Huế mình đang ngày càng đẹp hơn và giúp cho khách du lịch biết đến Huế nhiều hơn với những cái làng nghề truyền thống. Anh cũng cảm ơn hai em là hôm nay đã ghé thăm làng nghề và cũng đã tự tay trải nghiệm được làm một cái sản phẩm của làng nghề Hoa Giấy Thanh Tiên. Em cũng rất cảm ơn. Em cảm ơn anh nhiều. Em cũng cảm ơn anh Thi rất là nhiều, bởi vì nhờ anh Thi mà em có thể tham quan và trải nghiệm những cái làng nghề ở Huế, và em biết thêm được là những cái làng nghề này đã trải qua lịch sử hàng trăm năm rất là đáng quý như vậy.